Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Em đẹp hơn ánh sao của Hứa Khải ra mắt tại Nhật Bản. Sức hút xuyên quốc gia của anh đã khơi dậy sự kỳ vọng. Này, mọi người hãy lắng nghe nhé. Tôi có tin cực kỳ vui muốn báo cho mọi người đây. Bạn có biết bộ phim tình cảm đô thị siêu nổi tiếng Em đẹp hơn cả sao có sự tham gia của Hứa Khải không? Bộ phim này sẽ được phát sóng trên kênh WWW TV của Nhật Bản vào ngày 15 tháng 5. Chỉ nghĩ đến thôi đã thấy thú vị rồi. Tên Hứa Khải này quả thực càng ngày càng lợi hại. Sao Diên Hy công lược y và Mộng Vĩnh Hằng. Anh sẽ chinh phục thị trường hoa anh đào bằng một câu chuyện công sở ngọt ngào và bạo lực khác. Tôi phải nói rằng, khả năng diễn xuất của anh ấy thực sự tuyệt vời. Anh ấy luôn có thể thổi hồn vào các nhân vật một cách sống động đến mức mọi người không thể ngừng xem. Tôi nghe nói Hứa Nhật Bản năm 2024. Sức hấp dẫn xuyên biên giới này không thể bị đánh giá thấp. Sức mạnh và vẻ ngoài điển trai đã giúp anh giành được nhiều người hâm mộ ở Nhật Bản. Lần này, You Are More Beautiful Than Starlight sẽ được phát sóng tại Nhật Bản, chắc chắn sẽ tạo nên cơn sốt xem phim một lần nữa. 3 ngày sau khi phát sóng thì Em đẹp hơn ánh sao. Vấn đề chính phú của Hứa Khải và Đàm Tùng Vân trong vở kịch đã bị đặt dấu hỏi. Cho dù lời thoại có nóng bỏng đến đâu, Hứa Khải vẫn luôn có cảm giác rằng anh ấy không có ý như những gì anh ấy nói. Anh ta đang đọc những câu thơ mơ hồ, và đôi mắt anh ta như muốn nói, đừng đến đây, anh thực sự sẽ không đến đây đâu, phải không, đó là một cảm giác rất kỳ lạ. Và tôi chỉ muốn nói với mọi người rằng, chúng tôi chỉ đang diễn thôi, thực ra không có gì giữa tôi và cô. Nói Hứa Khải là diễn viên thần kỳ. Anh ấy đã từng hợp tác với hầu hết các nữ diễn viên trẻ sinh vào thập niên 90, nhưng lại không có chút cảm giác hợp đôi nào với anh ấy, khi nhắc đến chính phú Hứa Khải. Mọi người vẫn nhớ đến Diên Hy công lược với vẻ ngoài khá đẹp trai nhưng thân hình lại lạnh lùng. Chu Đông Vũ, Na Tra, Dương Tử và Đàm Tùng Vận đều không thể nảy sinh tình cảm với Hứa Khải. Mặc dù rating của Em đẹp hơn ánh sao rõ ràng đang tăng lên, nhưng chủ đề về hai nhân vật này lại khá im ắng. Và mọi người đều cảm thấy dường như không có bất kỳ cảm xúc chính phú nào có thể được khai thác giữa hai người họ. Hứa Khải từ nước ngoài trở về Trung Quốc, trên người mặc vest CEO, xe sang. Vẻ ngoài tuấn tú, vóc dáng cao lớn, chẳng trách nhiều nữ diễn viên trẻ nguyện ý đóng chung với anh, công bằng mà nói, ngoại hình của Hứa Khải không có gì đáng chê, chỉ cần đừng nói gì cả. Khuyết điểm của anh ta vừa mở miệng đã bị vạch trần, dù biểu cảm có hung hăng đến đâu, giọng nói cũng không có sức lực, lời nói nghe quá yếu ớt. Tôi giả vờ không biết Đàm Tùng Vận, cảm giác như chúng tôi thật sự không quen biết nhau, không có chút kiềm chế nào, vấn đề là dù họ có diễn thế nào đi nữa. Mọi người cũng không thể nhìn thấy sự ăn ý giữa hai người, và điều này không thể bù đắp bằng những câu thoại đơn giản, cho dù Hứa Khải có đẩy Đàm Tùng Vân vào tường. Nói những lời ngọt ngào với cô thì đó cũng chỉ là một quá trình diễn biến cốt truyện, không có hứng thú xem đi xem lại. Nếu một bộ phim không thể để lại ấn tượng sâu sắc và tạo ra tia lửa chính phú thì sẽ rất khó để trở thành hit. Hiện tại, bộ phim này chỉ có thể được coi là có rating tốt, một số cư dân mạng bình luận. Đàm Tùng Vân và Hứa Khải giống như một phụ nữ trẻ trung tuổi gặp phải một vị tổng thống hờ hững về tình dục và quá lười để tiếp tục tìm kiếm người khác. Ngoại hình của Đàm Tùng Vận trong phim thực sự quá lỗi thời. Mặc dù vai diễn kỹ sư của cô ấy có phần rập khuôn, nhưng cô ấy không nên ăn mặc như một phụ nữ trung niên. Trong phim, khi Đàm Tùng Vận bị quấy rối tại một bữa tiệc cocktail, bạn có thể thấy cô ấy có vóc dáng đẹp và trông rất xinh đẹp với lớp trang điểm tinh tế, chỉ cần trở về cuộc sống bình thường. Nó sẽ trở thành phong cách mộc mạc. Không cần phải nói rằng nó là dành cho sự giản dị và chân thực. Một bộ phim thần tượng về cuộc hội ngộ của một vị tổng thống bá đạo và ánh trăng trắng của ông ta vẫn là một bộ phim thần tượng ngay cả khi nó được bao bọc trong một vỏ bọc cửa hàng thời trang thành thị. Nếu nó được làm quá giống thật, nó sẽ khiến mọi người cảm thấy rằng họ đã mất đi trí tưởng tượng so với những nữ diễn viên trẻ khác,
Đàm Tùng Vận không phải là mẫu người quyến rũ và hung hăng. Nhưng lợi thế của cô là đủ linh hoạt để tạo nên tia lửa với bất kỳ một diễn viên đa năng và khả năng diễn xuất tốt như vậy. Hứa Khải vẫn không thể tạo được sự thu hút với đối phương bằng tính cách lạnh lùng của mình, mặc dù bộ phim gần đây nhất của anh là Hoàng Phi Truyền Kỳ ở đóng cùng Dương Tử đạt được rating tốt. Nhưng vẫn không thể giúp Hứa Khải trở thành Lý Hiện thứ hai. Kể từ khi ra mắt, Em đẹp hơn cả vì sao đã nhận được sự hoan nghênh nồng nhiệt của khán giả vì cốt truyện ngắn gọn, xây dựng nhân vật sống động và sản xuất tinh tế. Trong bộ phim này, Di Xin do Đàm Tùng Vận thủ vai, là một cô gái bình thường nhưng mơ mộng. Cô làm việc chăm chỉ tại nơi làm việc bằng chính nỗ lực và trí tuệ của mình, và cuối cùng đã thực hiện được ước mơ của mình. Hàng Đình do Hứa Khải thủ vai là hình tượng ông chủ điển hình. Có xuất thân và kiến thức chuyên môn vững chắc, nhưng dần dần bộc lộ khía cạnh dịu dàng và tinh tế trong cách ứng xử với kỹ hành. Trong bộ của Đàm Tùng Vân và Hứa Khải được khán giả đánh giá cao. Với đôi mắt to trong trẻo, sống động cùng khả năng diễn xuất tuyệt vời, Đàm Tùng Vận đã thành công trong việc xây dựng hình tượng một cô gái lao động mà khán giả có thể đồng cảm. Bà không chỉ thành công trong việc thu hút sự chú ý của khán giả trung niên và cao tuổi mà còn thành công trong việc chinh phục người qua đường bằng sức quyến rũ của mình. Với ngoại hình điển trai và khả năng diễn xuất tuyệt vời, Hứa Khải đã thành công trong việc xây dựng hình tượng một ông chủ vừa bá đạo vừa dịu dàng. Sự hợp tác ngầm của ông với Đàm Tùng Vận trong vở kịch đã làm khán giả cảm động. Tuy nhiên, trong bộ phim này, ai có thể gánh vác trọng trách của bộ phim tốt hơn, Đàm Tùng Vận hay Hứa Khải? Đây có thể là một câu hỏi khó trả lời. Bởi vì trong bộ phim này, cả hai đều phát huy được thế mạnh và lợi thế của mình và góp phần vào thành công của bộ phim. Ở một số khía cạnh thì có lẽ Đàm Tùng Vận tốt hơn. Trước hết, là một diễn viên thực lực, khả năng diễn xuất và biểu cảm của Đàm Tùng Vận đã được khán giả đánh giá cao. Cô ấy có khả năng nắm bắt chính xác cảm xúc và đặc điểm tính cách của nhân vật và diễn giải chúng một cách sống động. Trong Em đẹp hơn ánh sao, cô đã thành công trong việc khắc họa nhân vật cơ hành một cách sống động và chân thực, khiến khán giả có cảm giác như đang nhìn thấy một cô gái lao động thực thụ. Màn trình diễn cảm động này chắc chắn đã đặt nền tảng vững chắc cho sự thành công của chương trình. Thứ hai, là một diễn viên tự do, Đàm Tùng Vận có khả năng tự chủ và sáng tạo cao hơn. Cô ấy có thể định hình nhân vật theo sự hiểu biết và cảm xúc của riêng mình, truyền thêm sức sống và năng lượng cho nhân vật. Trong Em đẹp hơn ánh sao, cô không chỉ thành công trong việc xây dựng hình tượng Di Xin sống động mà còn thêm nhiều điểm. Khả năng sáng tạo và tính tự chủ này chắc chắn mang lại cho cô ấy lợi thế trong việc dẫn dắt một vở kịch. Tất nhiên, là một diễn viên trẻ nổi tiếng, sức ảnh hưởng và sức hút của Hứa Khải là không thể bỏ qua. Ngoại hình đẹp trai và khả năng diễn xuất tuyệt vời của anh đã thu hút sự chú ý của đông đảo khán giả trẻ và góp phần quan trọng vào thành công của chương trình. Tuy nhiên, nếu so sánh thì lợi thế về diễn xuất và khả năng sáng tạo của Đàm Tùng Vận có lẽ nổi bật hơn. Phần còn lại phải do chính Đàm Tùng Vận tạo ra, nếu không chính phú phụ có thể tạo ra tia lửa. Thật không may, Đàm Tùng Vận không phải là chính phú nổi tiếng, và cô ấy đóng một vai cô đơn trong bộ phim. Nếu muốn nổi bật, chỉ có thể dựa vào cốt truyện để đạt được rating siêu cao. Dẫn dắt khán giả thảo luận về nội dung cốt truyện, cho dù không có tia lửa, cũng có thể tạo nên một bộ phim truyền hình ăn khách. Khán giả Nhật Bản phản ứng thế nào với bộ phim này? Tôi tin rằng họ cũng sẽ bị thu hút bởi kỹ năng diễn xuất của Hứa Khải và bản chất ngọt ngào và đau lòng của cốt truyện, và đắm chìm vào thế giới của bộ phim này cùng chúng tôi. Biết đâu bộ phim này có thể tạo nên một phép màu về rating mới ở Nhật Bản. Chúng ta hãy cùng nhau mong đợi nhé!